Giải mã tên những con đường Sài Gòn trước năm 1975 qua phim ảnh quý hiếm. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Từ khi Pháp chiếm toàn cõi Nam Kỳ từ năm 1863 cho đến năm 1954, hầu hết các tên đường ở Sài Gòn và các đô thị khác đều mang tên Tây. Sau Hiệp định Geneva tháng 7 năm 1954, Pháp rút khỏi Đông Dương. Chính quyền của quốc trưởng Bảo Đại với Thủ tướng Ngô Đình Diệm quản lý phía Nam về tuyến 17. Để đánh dấu việc giành độc lập từ tay người Pháp, Tòa Đô chánh Sài Gòn được lệnh thay thế toàn bộ các tên đường ở Sài Gòn, Gia Định, Chợ Lớn từ tên Pháp qua tên Việt, chỉ để lại một số con đường mang tên các vị nhân người Pháp đã có công lớn đối với người Việt, như tên các bác sĩ Pasteur, Yersin, Calmet, giáo sĩ Alexandre de Rhodes. Công việc này được giao cho ty kỹ thuật, mà trưởng phòng họa đồ là nhà thơ Tố Phan, tên thật là Ngô Văn Phát, quê ở huyện Vĩnh Lợi, Bạc Liêu, có bằng cán sự điền địa. Ông sinh năm 1910 và mất vào năm 1983. Năm 1956, sau 3 tháng nghiên cứu, ông Ngô Văn Phát đã đệ trình lên Hội đồng Đô thành và toàn bộ danh sách tên đường của ông đã được chấp thuận. Cách đặt tên đường ở Sài Gòn của ông rất hay, khoa học và ý nghĩa. Đi từ cửa ngõ vào tới trung tâm Sài Gòn, sẽ thấy cả một chiều dài lịch sử với các vua chúa của Việt Nam qua từng con đường. Cả một chiều dài văn minh 4.000 năm lịch sử của nước Việt trên từng bước chân, đi từ xa xưa đến thời cận đại. Phải nhìn nhận rằng, một người đi từ bến xe vào trung tâm, nếu thuộc xứ Việt và để ý tên đường thì rất dễ hình dung mình đang ở khu vực nào trong thủ đô. Khởi đầu từ xa cảng miền Tây, vắng vương cái thuở lập quốc. Đầu tiên là Hồng Bàng, Hùng Vương, An Dương Vương, Bà Triệu, rồi đến Lý Nam Đế, Lý Thường Kiệt, Triệu Quang Phục, Mai Hắc Đế, Phùng Hưng, Ngô Quyền, Đinh Bộ Lĩnh. Đường Triệu Đà chấm dứt ngàn năm Bắc thuộc của tiền Ngô Vương. Những con đường đi dọc sông Sài Gòn được đặt tên của địa danh gắn liền với những bến sông. Bờ sông Sài Gòn được chia ra 3 đoạn. Đầu tiên
là bến Bạch Đằng. Thứ đến là bến Chương Dương và cuối cùng là bến Hàm Tử, để ghi nhớ những thủy chiến lẫy lừng trong lịch sử chống quân Mông Cổ chống nhà Nguyên của Hưng Đạo Đại Vương vào thế kỷ 13. Và bên kia sông là bến Vân Đồn, nơi danh tướng Trần Khánh Dư đánh tan đoàn thuyền lương của Trương Văn Hổ. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Cứ thế càng vào gần trung tâm thì Lê Lợi, Lê Lai, Nguyễn Trãi, rồi tới nhà Nguyễn lại càng gần trung tâm hơn nữa như Nguyễn Hoàng, Minh Mạng, Tự Đức, Gia Long, cùng các tướng lãnh như Võ Tánh, Lê Văn Duyệt. Khu vực quận 1 có một cụm đặt tên những chiến sĩ chống Pháp của Việt Nam Quốc dân Đảng. Từ cầu Ông Lãnh đổ xuống, đi trên đường Nguyễn Thái Học, ta sẽ gặp đường Cô Giang, phu nhân Nguyễn Thái Học. Song song với đường Cô Giang là đường Cô Bắc, tức Nguyễn Thị Bắc, chị ruột của Cô Giang. Cả ba là lãnh tụ của Việt Nam Quốc dân Đảng và lãnh đạo cuộc khởi nghĩa Yên Bái cùng với Nguyễn Khắc Nhu, Ký Con, Phó Đức Chính, Phạm Hồng Thái. Chệch qua phía Bắc, khu trung tâm phía quận 3, thì có các nhà văn, thi sĩ nổi tiếng như Lê Quý Đôn, Hồ Xuân Hương, Đoàn Thị Điểm, bà Huyền Thanh Quang, Lê Ngô Cát, Tú Sương, Ngô Thị Nhậm, Đặng Trần Côn, Nguyễn Gia Thiều, Nguyễn Đình Chiểu, Huỳnh Tịnh Của, Yên Đỗ tức cụ Nguyễn Khuyến. Khu Bà Chiểu ở Gia Định là tên những người có công với triều Nguyễn, trong đó quan trọng nhất là đường mang tên Tả Quân Lê Văn Duyệt, đi qua lăng của ông. Ngoài ra còn có Nguyễn Văn Thành, Nguyễn Văn Học, Bùi Hữu Nghĩa, Lê Quang Định, Châu Văn Tiếp, Đỗ Thanh Nhơn. Ở khu Phú Nhuận cũng là tên của những danh tướng triều Nguyễn là Nguyễn Huỳnh Đức, Võ Tánh, Trương Tấn Bửu, Võ Di Nguy, Ngô Tùng Châu, Thoại Ngọc Hầu. Điều đáng nói là khu vực này có các đường mang tên của các vị đã từng đối đầu trực tiếp với nhau trên chiến trường giữa hai phe Tây Sơn và Nguyễn Ánh. Xen kẽ giữa tên của các danh tướng triều Nguyễn là đường mang tên của các tướng Tây Sơn là Trần Quang Diệu, Bùi Thị Xuân. Khu Tân Định là cụm tên đường liên quan tới danh tướng thời Trần mà ngày nay vẫn giữ nguyên như Trần Quang Khải, Trần Nhật Duật, Trần Khánh Dư, Trần Khắc Chân, Trần Quý Khoách và hai cha con Đặng Tất, Đặng Dung. Ở kế bên đó, rìa quận 1 là những con đường song song mang tên các vị Trạng Nguyên và nhà trí thức nổi tiếng trong lịch sử Việt Nam là Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm, Trạng Bùng Phùng Khắc Khoan, Trạng Nguyên Mạc Đỉnh Chi, nhà sử học Phan Kế Bính. Có những trường hợp đặc biệt là một số danh nhân được đặt tên hai lần với hai tên khác nhau. Đó là đường Thoại Ngọc Hầu và đường Nguyễn Văn Thoại, đường Quang Trung và đường Nguyễn Huệ, đường Trần Hưng Đạo và Trần Quốc Tuấn, đường Yên Đỗ và đường Nguyễn Khuyến, Đề Thám và Hoàng Hoa Thám. Những con đường hoặc công trường mang tên Tự Do, Công lý, Dân chủ, Cộng hòa, Thống nhất thì được ở cạnh nhau như nói lên khát vọng nhân bản cao đẹp mà toàn dân hằng ao ước. Tự do rất có ý nghĩa đối với người dân Việt đã sống qua 100 năm pháp thuộc, được đặt cho con đường xuyên trung tâm thành đô thay thế cho tên đường Catina trước đó. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn
Đường Thống Nhất được đặt cho đại lộ đẹp và rộng với quảng trường bao la dẫn thẳng vào cơ quan quyền lực nhất thời đó là Dinh Độc Lập. Xin được mở dấu ngoặc ở đây về chữ viết của chữ thống nhất. Chữ thống nhất được viết bằng chữ ư sắc chứ không bằng chữ ớ sắc, thống nhất. Bởi vì tác giả ông Ngô Văn Phát là người miền Nam, gốc Bạc Liêu. Song song ở hai bên đường thống nhất là hai con đường mang tên của hai người có công phát triển chữ viết. Đó là Alexandre de Rhodes, người có công chính sáng tạo chữ quốc ngữ, và Hàn Thuyên là người sáng tạo ra chữ nôm. Con đường nhỏ hơn, đường de Lattre de Tassigny, chạy từ phi trường Tân Sơn Nhất đến bến Chương Dương, đã được đổi tên là Công Lý, vì con đường Công Lý đi ngang qua tòa Pháp đình Sài Gòn là nơi thực thi công lý. Và dĩ nhiên, con đường này theo quy tắc thì phải là một chiều, vì công lý thì không thể nào tráo trở hai chiều được. Đường đi ngang qua Bộ Y tế thì có tên nào xứng hơn là Hồng Thập Tự. Hai đại lộ lớn và lâu đời bậc nhất Sài Gòn là Charner và Bonnard được đổi thành tên của hai vị quân vương nổi tiếng là Lê Lợi và Nguyễn Huệ. Cùng với đại lộ Hàm Nghi, ba đại lộ này tạo thành tam giác vòng quanh trung tâm sầm uất nhất Sài Gòn. Đại lộ Nguyễn Huệ nằm giữa trung tâm Sài Gòn, nối từ tòa Đô Chánh đến bến Bạch Đằng, rất xứng đáng cho vị anh hùng đã dùng chiến thuật thần tốc phá tan hơn 20 vạn quân Thanh. Đại lộ này cũng ngắn tương xứng với cuộc đời ngắn ngủi của Ngài. Những đại lộ dài nhất được đặt tên cho các anh hùng Trần Hưng Đạo, Trần Quốc Toản, Lê Lợi và Hai Bà Trưng. Mỗi đường rộng và dài tương xứng với công dựng nước, giữ nước của các ngài. Chẳng phải ngẫu nhiên mà đường mang tên Lê Lai, người chịu chết thay cho Lê Lợi, thì nhỏ và ngắn hơn, nằm cận kề với đại lộ Lê Lợi. Đường Hai Bà Trưng song song với phu quân là Thi Sách và cùng gặp nhau ở công trường Mê Linh. Gia Long, đối thủ không đội trời chung là Nguyễn Huệ, có sự nghiệp thể hiện qua tên đường của Ngô Văn Phát. Đường Gia Long tuy hẹp nhưng dài, đường Nguyễn Huệ tuy to nhưng ngắn. Như số phận của vị anh hùng dân tộc đánh Đông dẹp Bắc, công tích rực rỡ mà tuổi thọ ngắn ngủi. Ở phía đầu đường Gia Long là những vị khai quốc công thần của ông, đó là đường Lê Văn Duyệt, Võ Tánh, Ngô Tùng Châu, quân sư Đặng Đức Siêu. Đường Phan Thanh Giảng là tên của vị đại thần nhà Nguyễn đã chịu án oan, ký bản hiệp ước các ba tỉnh Nam Kỳ cho Pháp, với đường Phan Liêm và đường Phan Tôn là tên hai người con đã tiếp tục sự nghiệp chống Pháp sau khi Phan Thanh Giảng tuẫn tiết. Hai con đường ngắn, nhỏ, đặt song song như vẫn ở bên cạnh hầu hạ người cha oan khuất. Còn ở quận 1, ta thấy Nguyễn Trung Trực, Thụ Khoa Huân, Trương Công Định, Cường Để là các vị khởi nghĩa chống Pháp cạnh nhau. Phan Thanh Giảng đỗ tiến sĩ và làm quan thời triều Minh Mạng. Vì vậy, đương nhiên phải có đường Minh Mạng trước đó. Đường Minh Mạng xứng đáng với tầm vóc của Minh Mạng, to, đẹp với ba hàng cây rợp bóng mát, mang cái hùng tâm tráng trí của bậc đế vương, tham vọng nhất nhì lịch sử Việt Nam. Đường Trương Minh Giảng mang tên vị đại tướng nhận lãnh trách nhiệm chinh chiến ở Campuchia, là một con đường nối dài từ quận này sang quận khác, như công tích vĩ đại kéo qua hai nước, nhưng hẹp như số phận bi kịch của ông khi trở về. Khu vực người Hoa chợ lớn mang tên những vị hiền triết của Trung Hoa, những Lão Tử, Trang Tử, Mạnh Tử, Khổng Tử hay các vị người Hoa đã có công mở cõi như Mạc Cửu, Mạc Thiên Tích. Đại thi hào dân tộc Nguyễn Du thì có con đường vừa dài vừa có nhiều biệt thự đẹp, với hai hàng cây rợp bóng quanh năm, đi ngang qua công viên đẹp nhất Sài Gòn, vườn Bờ Rô, và đi ngang qua Dinh Độc Lập. Vườn Bờ Rô cũng được đổi tên thành vườn Tao Đàn, làm cho đường Nguyễn Du càng thêm cao sang. Vua Lê Thánh Tôn
người lập ra tao đàn Nhị Thập Bát Tú, cũng cho mang tên một con đường ở địa thế rất quan trọng, đi ngang qua một công viên góc đường Tự Do và đi trước mặt tòa Đô Chánh. Trường Nữ Trung học Gia Long, lớn nhất Sài Gòn, thì lại mang tên ông vua sáng lập nhà Nguyễn. Trường nữ mà lại mang tên nam giới. Có lẽ nhà văn Thuần Phong muốn làm một chút gì cho trường nữ trung học công lập lớn nhất thủ đô có thêm nữ tính, nên đã đặt tên hai đường song song nhau, cặp kè hai bên trường bằng tên của hai nữ sĩ, bà huyện Thanh Quang và Đoàn Thị Điểm. Chùa Xá Lợi nằm trên đường bà huyện Thanh Quang, thấy cũng nhẹ nhàng. Thẳng góc với hai đường bà Huyền Thanh Quang và Đoàn Thị Điểm là đường Hồ Xuân Hương. Ba nữ sĩ nằm bên cạnh nhau, thật là có lý. Cách đó một khúc là Bùi Thị Xuân, Huyền Trân Công Chúa và Sương Nguyệt Anh. Riêng chúa Hiền Vương Nguyễn Phúc Tần là vị chúa thứ tư của dòng chúa Nguyễn trong thời Trịnh Nguyễn phân tranh, là người đã có công rất lớn trong công cuộc Nam Tiến, mở rộng lãnh thổ về phía đồng bằng sông Cửu Long và đóng góp rất nhiều công sức trong việc bình định và chinh phục vùng đất Gia Định ngày xưa. Không có ông tạo nền tảng, sẽ không có Sài Gòn chợ lớn ngày nay. Lấy tên của Ngài để đặt cho một con đường chính từ hướng Bắc dẫn vào trung tâm thành phố Sài Gòn rất là xứng đáng. Tính đến thời điểm này, 80% tên đường cũ từ thời Ngô Văn Phát vẫn còn tồn tại. Có lẽ vì cách đặt tên Sài Gòn năm xưa thật là tuyệt vời. Chỉ cần am hiểu lịch sử, bạn sẽ không bao giờ lạc lối trong Sài Gòn. Rồi nếu mà thích cái video này là bấm vào trên like, chia sẻ, rồi đăng ký. Con chào cả nhà.